trước mắt hai em trai của mình là bạn tận họ. Tính đôn rồi chừng. Ra bên đi một phê bỏ một để ra bên bài bỏ tên bên bài không ai dừng. Du lancement pour que tu captes mon phrase et j'ai passé 15 piges à rapper, j'écris sans cesse sur des